Hello cả nhà yêu dấu. Bây giờ là 7 giờ rưỡi và mình đang chuẩn bị ngồi dậy đây. Ok, tắt đèn và dậy thôi. Dạ vậy nói mây một cái đùi chụp hết nữa. Con gì cái đùi mẹ với Hôm nay mình sẽ đi test Covid lần thứ 2 trong chuỗi 10 ngày giãn cách của thành phố Mỹ Tho. Sáng nay mình đã tắm rửa rửa đầu sạch sẽ và đi. Đây là mẹ mình, đây là ba mình và đây là mình. Đang ngồi chờ để được test Covid nè mọi người. Đây là khung cảnh hôm nay mình đi test Covid. Nói chung là cũng không đông lắm. Cho mọi người xem outfit của mình nè mọi người. Đôi dép màu vàng nha, xong cái áo màu xanh dương, cái áo trong màu cam. Trời ơi siêu nổi luôn á. Đây là mình test xong rồi, mình đang ngồi đợi để biết kết quả đây. Nếu mà âm tính thì người ta sẽ cho mình về. Ok, bây giờ mình sẽ đi về nhà thôi. Về nhà ngồi chơi chơi xíu thì mình mở laptop lên và mình lướt những cái bài mà mình đã lưu trong Insta. Thì mình có lưu rất nhiều cái dạng Photoshop mà mình thích luôn mọi người. Đây là một trong những cái dạng Photoshop mà mình thích nè. Nó có tên là hình như kiểu như là Illustrator đó mọi người. Thì mọi người có thể lên mạng và search, nó ra rất là nhiều luôn. Hồi đó mình học Photoshop thì cũng có học dạng này, nhưng mà mình ít áp dụng vô bài của mình lắm. Để mình cho mọi người xem luôn ha cái trang mà mình học Revit với là học Photoshop nha. Vì mình thấy có rất là nhiều bạn hỏi mình học Revit và Photoshop ở đâu, nên là hôm nay mình sẽ chỉ các bạn luôn trong video này nha. Đây là trang mà mình học Revit nè. Cái này có tên là Noah Studio. Thì các bạn lên Facebook search là ra liền. Trong đây trong trang sẽ có luôn một cái link các khóa học, buổi học cũng như là học phí cho các bạn có thể dễ dàng biết được. Và nếu mà đăng ký nhiều thành viên còn được giảm giá nữa mọi người. Mình chỉ cần đăng ký qua cái link này thì sẽ có nhân viên của studio xác nhận. Thế là mình đã được học rồi nè. Tên. Và một cái trang mà mình học Photoshop nữa đó chính là Duotation. Thì mình học của một anh dạy trong đây, nhưng mình không có học tại Duo luôn, mà mình học riêng của một anh này tên là Lê Văn Huy nè mọi người. Nếu mà bạn muốn học riêng thì cũng có thể tìm ảnh qua cái trang này cũng được. Vẫn còn hơi rảnh nên là mình ra vườn mình chơi xíu nè. Ý trời, mấy con gà nhà mình nè mọi người. Đây là những cái cây ba mình trồng rau rồi đó mọi người. Mọi người có biết cái cây này tên gì không? Mình không nhớ tên nữa, nhưng mà hồi đó mình hay lấy. Đây là cái dòng nè, đây là cái dòng mà mình đen nè mọi người. Ui trời, cái dòng màu đỏ, sao mặc đồ màu đỏ mang đôi dép màu vàng nổi xỉu. Buổi chiều trước khi mình có lớp Revit thì mình còn rất rảnh nên là mình đã mở lab lên. Trời ơi, coi tôi tự sướng nè. Lab mình toàn là hình mình không à mọi người. Mình mở Skype lên trước. Thì mình học online nên là mình sẽ học trên Skype. Và trong lúc còn rảnh rỗi thì mình sẽ lên YouTube và mình rep những comment của các bạn. Nên là mọi người cứ yên tâm, mình sẽ rep hầu như là hết. Để kể cho mọi người nghe, mọi người nhớ trong cái clip trước mình có khoe với mọi người mình đi sờ mấy chú leo này không? Xong cái thằng nhỏ không lớn luôn mọi người, nó nhỏ xíu vậy luôn. Công nhận cái tay mình độc thiệt chứ. Rồi bây giờ tới 5 giờ rưỡi rồi, tới giờ học rồi. Bây giờ mình sẽ lấy vở ra và học thôi. Công trình hôm nay anh đó sẽ dạy tụi mình làm nè mọi người. Nó rất là đẹp. Đây là lúc ảnh làm mẫu. Sau đó thì tụi mình sẽ thực hành lại. Thực hành xong rồi ngồi chờ mấy bạn kia. Mình ngồi mình rảnh mình quay cho mọi người xem xíu. Chứ không phải là mình làm biếng làm bài đâu nha mọi người. Đây là cuốn sổ mà mình ghi bài nè. Tính ra mình học quá trời học luôn rồi đó. Nằm đợi mấy bạn làm bài xong rồi để anh dạy tiếp. Tại kiểu mình nộp bài xong rồi thì mình sẽ ngồi đợi để các bạn kia làm xong rồi anh đó mới dạy tiếp theo. Và đây mình sẽ quay cho mọi người xem quá trình mà mình làm bài tập mà hôm nay anh đó dạy nè. Hôm nay mình sẽ vẽ lại cái công trình mà lúc nãy mình cho mọi người xem á. Thì mình sẽ quay lại cái quá trình mình làm luôn nha.
Hồi đó mình có học Revit ở trong trường có một cái môn tin học chuyên ngành luôn á mọi người, là có dạy về Revit nè, dạy su nè, dạy tất cả luôn. Nhưng mà kiểu như nó chỉ là phần cơ bản thôi, nên là mình vẫn phải đi học thêm ở ngoài. Mình mà không đi học ở ngoài chắc mình cũng không biết vẽ mấy kiểu này đâu mọi người. Bởi vậy phải đi học mới biết được. Nói chung là đi học cũng xịn lắm. Mình sẽ có rất là nhiều thư viện, đồ đạc này kia ở trong những cái phần mềm này, thì trung tâm sẽ cho mình luôn. Đó, rất là tiện lợi. Nói chung là tiền nào của nấy mọi người ơi. Còn nếu mà mọi người tự học được á, thì mình có thể lên YouTube học cũng được. Còn mình hơi dở, với lại mình sợ mình lười á, nên là mình đi học studio để cho mình có động lực học hơn. Đây, sau 7749 bước thì cuối cùng mình đã ra được cái công trình này rồi. Đây mọi người, nhìn xinh đúng không? Cái này thì mình bỏ vật liệu vô, sau đó mình render này kia nữa là bao xịn luôn mọi người. Chất lượng liền luôn á. Đấy chính là bài hôm nay mình muốn cho mọi người xem. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của mình nha. Nếu yêu thích hãy like và subscribe cho mình nữa nha mọi người. Cảm ơn mọi người. Bye bye, hẹn gặp lại ở video sau.